Hãy cùng mình trải nghiệm lần đầu tới Sri Lanka với sự lúng túng do những thay đổi bất ngờ trong ngày đầu tiên. Khả năng cao là cái máy bay của mình sẽ bị delay tầm khoảng 3 tiếng. Sau khi mà mình hỏi xong thì không có tàu từ đây đến Anuradhapura ngày mai. Mình đã vượt qua ra sao? Ấn tượng ban đầu về Sri Lanka thế nào? Hãy cùng bắt đầu nhé! Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang trên chuyến bay đến Malaysia, nhưng mà không phải đi Malaysia mà là đi Sri Lanka. Để tới được quốc đảo Sri Lanka thì Việt Nam mình hiện tại chưa có chuyến bay thẳng, cho nên mình sẽ cần quá cảnh tại Kuala Lumpur. Sau đó thì sẽ bay từ Kuala Lumpur đến Colombo, sân bay lớn nhất ở Sri Lanka. Thật sự thì cũng không nhiều người Việt Nam mình du lịch Sri Lanka, cho nên là mình cũng không thấy có quá nhiều thông tin. Đợt này thì mình sẽ đi, sau đó thì sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm về Sri Lanka xem có cái gì thú vị nhá. Hôm nay mình không thể quay được một phút nào ở sân bay, các bạn biết vì sao không? Bởi vì đây là một cái chuyến bay mà mặc dù mình đi rất sớm, mình đã có mặt ở sân bay lúc 6 giờ rưỡi sáng, 9 giờ chuyến bay máy bay, thế nhưng mà mình lên sát nút luôn. Lý do là mình làm thủ tục mất 2 tiếng, hơn 2 tiếng làm thủ tục. Mình đã sang Malaysia vài lần rồi nên khá quen với AirAsia. Đi AirAsia cần chú ý là họ cho phép check-in online trước khá lâu. Mình đã check-in trước cả tuần, vì vậy cho nên có ghế ngay cạnh cửa sổ mà không mất thêm phí. Sau gần 3 tiếng rưỡi bay thì mình vừa hạ cánh xuống sân bay Kuala Lumpur. The local time now is 21 minutes to 2 in the afternoon. Nửa năm trước thôi là mình vừa mới sang đây rồi. Bây giờ lại sang tiếp. Mình vừa làm xong thủ tục nhập cảnh xong. Khác với lần trước rất là nhanh thì lần này mình mất khoảng tầm 40 phút để chờ và làm xong thủ tục nhập cảnh. Nói chung là combo ngày hôm nay, không biết có phải là do Tết không. Mình đang đổi tiền, thì mình vẫn đang còn tiền Thái bạt nên là mình quyết định là đổi tiền để tiêu ở Malaysia thôi. Tỷ giá chắc chắn là không tốt rồi nhưng mà thôi. Mình đổi 1.000 baht Thái mà được có hơn 100 ringgit. Nhẩm lại cả hai đồng tiền ra tiền Việt thì thấy thiệt gần 200.000 so với lúc trước. Thật là dã man. Giờ mình sẽ bắt tàu transit về tới phòng để nghỉ, rồi có gì ăn sau. Đây, mình đã mua được vé. Mình sẽ cần đi theo hướng của platform B, tức là đến Salak Tinggi theo hướng này. Đây, mình sẽ bắt tàu ở đường này. May quá là lên vẫn đang còn chỗ ngồi. Trời vừa mưa xong và mình đã đến ga Salak Tinggi. Bây giờ thì mình sẽ đi bộ khoảng gần 1 km nữa để về tới một cái nhà nghỉ. Phòng ở đây tính cả phí du lịch nữa là hơn 58 ringgit. Nhỏ nhỏ xinh xinh này thôi. Đây. Bây giờ là hơn 8 giờ và mình sẽ đi bộ từ khu nghỉ. Ồ, đây vẫn còn có các khỉ nhá, 3 con liền. Khỉ nó đang nhảy trên đầu của mình này. Nhìn chung là thanh toán ở Malaysia nó rất là tiện. Toàn bộ tất cả các kiểu bây giờ có thẻ hết, hoặc là có các cái ví điện tử, gần như là không dùng tiền mặt mấy.
Mình cũng hơi ân hận khi mà đổi tiền mặt ngày hôm qua vì chưa gì đã mất 200.000 rồi. Bây giờ thì mình sẽ đến cái quầy khởi hành. Mình sẽ làm thủ tục check-in ở quầy y dài. Đây, mình sẽ đi theo hướng này. Aya Colombo. Nhìn chung là thủ tục làm khá là nhanh, cũng không có vấn đề gì cả. Họ sẽ yêu cầu vé chiều về. Bây giờ mình sẽ làm thủ tục xuất cảnh rồi kiểm tra an ninh. A few moments later. Mình vừa làm xong thủ tục xuất cảnh xong, phải nói là thủ tục cũng khá là lâu, mất gần 45 phút mới xong được. Sân bay này rộng cho nên là đi được đến nơi mất khá là nhiều thời gian. Khả năng cao là cái máy bay của mình sẽ bị delay tầm khoảng 3 tiếng. Tới tận bây giờ mà máy bay vẫn chưa về tới nơi, cho nên là xác định luôn là ở trong sân bay chờ khá lâu. Đấy là buổi sáng nay là mình đã đi chậm trễ hơn một xíu rồi đấy. Mình sẽ cần phải soi chiếu hành lý một lần nữa. Thảo nào lúc ấy họ chỉ kiểm tra sơ sơ thôi, bây giờ thì họ mới kiểm tra rất là kỹ. Như vậy là máy bay của mình sẽ delay khoảng tầm 3 tiếng và mình sẽ phải ngồi ở đây tận 1 giờ 35 thì mới bay. Mình cứ thắc mắc mãi là vì sao cái hãng Fish Air nó lại có tên như vậy. Thì hóa ra nó là Friend in the Skies. Đấy, những cái chữ cái đầu tiên của nó ghép lại thành chữ Fish. Cũng hay. Chờ mãi mà vẫn chưa được vào các bạn ạ. Vì mình rất là chịu khó xếp hàng nên là mình là một trong những người mà lên trên máy bay đầu tiên. Hello. What about your seat? 23E. Yeah, it's a left-hand side. It is. Yeah, thank you. Hello. Yeah, 23. Tuy nhiên thì do họ xếp ghế ngẫu nhiên ấy, cho nên là mình không ngồi cạnh cửa sổ mà là ngồi ngay gần lối đi. Ladies and gentlemen, as we plan is in progress, we recommend all passengers to have your seatbelts open. Thank you. Mặc dù là ghế của hãng hàng không giá rẻ nhưng mà cái khoảng để chân của họ khá là rộng. Thời gian bay khoảng 3 tiếng rưỡi. Máy bay đã chuẩn bị hạ cánh. Mình đã có mặt tại sân bay Bandaranaike. Bây giờ là khoảng 3 giờ chiều.
Mình vừa làm xong thủ tục nhập cảnh Sri Lanka và nhìn chung thì thủ tục cũng không có cái gì cả, bởi vì mình đã xin sẵn những ETA ở nhà rồi. Tuy nhiên thì họ sẽ hỏi một số câu, ví dụ như là họ yêu cầu là trình vé chiều về này, cũng như là khách sạn trong suốt quá trình ở đây. Nhưng mà nhìn chung thì cũng mất tầm khoảng 5 phút thôi. Như vậy là mình đã chính thức có mặt ở Sri Lanka. Sân bay này đẹp và hiện đại hơn mình tưởng tượng, cũng khá sạch sẽ. Nhiệm vụ đầu tiên của mình bây giờ sẽ là đổi tiền đã. Ở sân bay thì mình nghe nói là tỷ giá tương đối là tốt, cho nên là mình sẽ đổi nhiều tiền ở đây. Mình thấy thì phần lớn tỷ giá đều là tầm khoảng 1 đô đổi được 305,9, khá là giống nhau. Các quầy này đều tương đương nhau cả thôi. Excuse me, can you exchange a small value note? 100? Yeah, okay. Kinh nghiệm của mình với các cái nước như kiểu Sri Lanka hay Ấn Độ đấy là cần phải có tiền nhỏ, thì mình đổi 300 đô la là tiền lớn, còn mình đổi 100 đô là mệnh giá tiền nhỏ hơn. Như vậy thì chi tiêu ở bên Sri Lanka sẽ dễ dàng hơn. Cái kinh nghiệm này thì nó cũng có được từ khi mà mình đi Ấn thôi. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục đi mua SIM. Có hai nhà mạng lớn nhất của Sri Lanka là Dialog và SLT. Mình quyết định chọn Dialog vì họ chấp nhận thanh toán qua thẻ, giá cũng rẻ nữa. Chỉ có 1.400 rupee, tức là 120.000 tiền Việt là được 20GB dùng trong 30 ngày. Mình đã mua SIM xong và bây giờ thì sẽ tìm đường ra bến xe buýt. Mình sẽ đi một điểm khá là xa ấy, cho nên bây giờ cần phải đi khẩn trương. Theo kế hoạch thì mình sẽ đi tới Anuradhapura, cách Colombo gần 200 km. Mình định sẽ không nghỉ lại tại Colombo mà tìm xe buýt đi luôn. Như vậy thì sẽ tiết kiệm được thời gian di chuyển. Ra khỏi sân bay cái là mình đã thấy có xe buýt luôn. Colombo. Bây giờ là 4 giờ 20 và mình đã có mặt ở trên xe buýt. Xe này là xe 187, loại có điều hòa. Giờ của Sri Lanka thì muộn hơn của Việt Nam mình 1 tiếng rưỡi. Mình nghĩ là ở Việt Nam của mình cộng thêm 1 tiếng rưỡi nữa. Nói thật là chỗ ngồi hơi chật, mình còn phải ôm thêm một cái ba lô nữa. Tuy vậy tính ra có 300 rupee, tức là 25.000 tiền Việt thôi. Thực sự là rất là rẻ. Ồ, Colombo to và hiện đại hơn mình tưởng tượng rất nhiều. Có khá nhiều tòa nhà cao tầng, nhiều cầu vượt, đường xá cũng đẹp hơn hình dung ban đầu của mình. Mình vừa mới xuống bến xe buýt xong và bây giờ thì mình sẽ tìm đường ra ga để xem là có vé đi ngày mai không. Do chuyến bay bị delay cho nên là mình không đi luôn, bởi vì đi đêm ở đây thì nó cũng không hay cho lắm. Nếu mà mình đi thì 6 tiếng, bây giờ là khoảng 6 giờ rồi thì khoảng nửa đêm mình mới tới nơi thì nó cũng hơi nguy hiểm. Nên là thành ra mình sẽ đi sáng mai. Ngày mai thì mình sẽ đi đến cái cây bồ đề mà cổ nhất trên thế giới. Ở đây cũng khá trung tâm ấy, nên là đi bộ từ đây đến ga chưa tới 1 cây đâu.
Mình tìm tới chỗ giải đáp thắc mắc ở ga nhưng mà họ lại chỉ mình sang khu khác. Excuse me, may I reserve the ticket from Mbegola to Ella on 21st February? Mbegola to Ella on 21st. This one? Ella. Yeah, yes. Sau khi mà mình hỏi xong thì không có tàu từ đây đến Anuradhapura ngày mai. Họ bảo là không có tàu. Thế còn mình có hỏi đặt trước chuyến tàu đi những cái nơi khác thì họ bảo là ngày đấy thì đến cái ga đấy đặt thì có thể là còn, chứ còn bây giờ thì họ không còn cái vé online nữa. Không có vé tàu nên bây giờ mình hỏi tiếp tới vé xe buýt. Mình vừa hỏi được xe buýt xong thì xe buýt của họ đến Anuradhapura ngày mai thì chuyến sớm kiểu gì cũng có. Nên nếu mà mình đi tầm khoảng 6 giờ, 7 giờ, 8 giờ thì họ đều có cái chuyến đấy. Bây giờ thì mình sẽ phải đặt tạm một cái khách sạn ở đây đã. Thôi thì cho hành trình nó đỡ gấp gáp. Hôm nay là ngày Chủ nhật cho nên ở đây mình thấy sơ bộ các cái phòng rẻ rẻ thì đều book kín phòng. Thế nên là thôi hôm nay đặt phòng hơi đắt một tí. Mình đã đặt được một chiếc xe túc túc để đến khách sạn. Giá là 270 nhưng mình sẽ đưa cho bạn ấy 300 rupee. Thật sự là ở đây như một cái mê cung. Đây là cái phòng mà mình book ở phút cuối cùng. Nhìn thì cũng tạm đẹp được. Nhưng mà mình cũng không còn lựa chọn khác bởi vì những cái phòng mà tạm tạm ổn một tí thì hết rồi. Cho nên là bây giờ mình còn phòng này. Phòng vệ sinh thì cũng có vẻ ok. Bây giờ thì mình đói quá rồi. Tính theo giờ Việt Nam đã là gần 8 giờ rồi nên là mình sẽ phải đi ăn tối trước đã. Vì không có sức đi xa nữa nên là mình chọn ngay cái cửa hàng là Sea Fish ngay gần đây. Hiện nhà hàng cũng không đông khách lắm. Ở đây chuyên là nhà hàng hải sản nhưng menu cũng khá đa dạng. Nhìn sơ sơ thì có món đắt, có món rẻ. Nhưng mà hôm đầu để cho an toàn thì mình cứ gọi những cái món gì quen quen. Và cũng là để làm quen với giá cả trước. Đây chính là cơm rang cà. Mình rất là bất ngờ vì là cái đĩa này nó to khổng lồ luôn. Chính vì không biết cho nên là mình lỡ gọi nhiều ấy, chứ nếu mà chắc là cái này một đĩa này phải 2 người ăn. Ở đây là salad. Họ có cho kèm thêm 2 cái sốt nữa. Cái sốt này là cay này, còn sốt này thì là không cay, là cà chua. Và chính bởi vì không biết cho nên là mình còn gọi thêm một suất cơm rang rau nữa. Đây một cái đĩa siêu to khổng lồ như này để các bạn nhìn bàn tay mình với cái đĩa cơm nhé. Không biết là ăn này sau như nào, nhưng mình nghĩ là mình sẽ ăn để dành cho mấy ngày nữa. Bởi vì là gọi toàn cơm không ấy, mình không thể ăn được hết. Nên mình quyết định là sẽ mang một phần cơm về thì sáng mai ăn sáng. Và thêm đó thì mình sẽ gọi cái món là gà nướng tỏi. Đây, thì họ vừa bưng ra xong, đang còn nóng hổi. Ăn xong rồi thì bây giờ mình sẽ thong thả đi tìm một cái siêu thị để mua đồ. Bởi vì Colombo là một thành phố lớn cho nên là có khá là nhiều thứ có thể mua được. Còn sang những cái nơi mà hẻo lánh hơn thì mình sợ rằng là khó. Hôm trước thì mình nghe đồn là ở bên này thì mọi thứ đều rất đắt, nhưng mà thực tế cũng không hẳn là như thế. Ví dụ như là một hộp Milo 300g như này là 1.250 thì tính ra là khoảng 100.000, cũng không phải là quá đắt. Cái mì của họ Park View Noodle này là 300. Thật sự thì nó sẽ đắt hơn ở Việt Nam nhưng mà không phải là quá đắt như mọi người bảo. Nói chung là không đắt như mọi người vẫn hay chia sẻ. Mình mua một nải chuối và một lốc sữa thì khoảng 1.000, tức là tầm khoảng chưa đến 100.000.
vậy là mình đã về đến phòng, kết thúc một ngày siêu dài luôn. Và ngày mai mình sẽ đến thăm cây bồ đề có tuổi thọ lớn nhất hiện nay. Hẹn gặp lại các bạn trong video đó nhé. Còn bây giờ thì xin chào.